Xin chào các bạn, lại là tôi Mọt Game đây. Trong video về các kẻ thù đáng quan ngại trong Sons of the Forest lần trước, có nhiều anh em gợi ý tôi làm về những món vũ khí và cách tìm chúng trong Sons of the Forest. Chiều lòng anh em cũng như phục vụ cho nhu cầu sinh tồn của các con báo trong văn phòng. Hôm nay, hãy cùng đến với video những món vũ khí bạn có thể tìm thấy trong Sons of the Forest nha. Đầu tiên, ta phải biết rằng có hai cách tìm trang bị trong Sons of the Forest. Một là nhặt được và hai là tự chế. Những loại vũ khí nhặt được trong Sons of the Forest sẽ xuất hiện ở những vị trí cố định trên bản đồ. Còn vũ khí tự chế thì đúng như cái tên, bạn sẽ chế tạo nó từ những tài nguyên tìm được trên bản đồ hoặc từ những món vũ khí có sẵn. Theo tôi tìm hiểu và tham khảo từ cộng đồng quốc tế, vì một mình tôi không thể mò ra ngần ấy thông tin được, thì trong Sons of the Forest chia thành 4 loại chính là dao, rìu, vũ khí cận chiến và vũ khí tầm xa. Trong đó dao và rìu là hai loại vũ khí cơ bản và thường sử dụng nhất, nên chúng ta sẽ bắt đầu với chúng trước. Rìu trong Sons of the Forest có tất cả 3 loại. Đầu tiên là rìu chiến thuật, bạn sẽ nhận được trong giai đoạn đầu game. Chiếc rìu trong game được mô phỏng theo cây rìu chiến thuật Heckler & Koch 14001 Cloud. Đây là một món vũ khí cận chiến nằm trong bộ dụng cụ khẩn cấp ngay đầu game, có thể dùng để tấn công, chặt thịt hoặc đốn cây xây nhà. Và vì là hàng mặc định nên không có quá nhiều thứ để nói về nó. Vậy nên ta sẽ sang cây rìu tiếp theo là rìu sắt. Tôi không chắc lắm vì nó ghi Modern X nên dịch vừa là như vậy. Bạn có thể tìm thấy cây rìu này trong một khu trại bỏ hoang nằm ở phía bắc của hòn đảo, trong cây rương của một người đàn ông xấu số. Về cơ bản thì nó giống với rìu chiến thuật, nhưng tốc độ vung rìu sẽ chậm hơn, đổi lại sát thương gây ra sẽ lớn hơn. Cây rìu thứ ba nằm trong danh sách là rìu cứu hỏa. Bạn có thể tìm thấy nó trong bong ke bỏ hoang A nằm ở phía tây bắc hòn đảo. Tuy nhiên, bạn cần một cái xẻng để đào lối vào. Sau khi xuống được bong ke, bạn cứ đi thẳng sẽ thấy chiếc rìu cứu hỏa nằm trong hộp khẩn cấp treo trên tường cạnh máy phát điện. So với hai chiếc rìu còn lại thì rìu cứu hỏa có tốc độ vung chậm nhất, nhưng bù lại nó có khả năng làm choáng mọi kẻ địch trong một thời gian ngắn. Theo đánh giá của cộng đồng Sons of the Forest thì cái rìu này là món vũ khí cận chiến khó sử dụng nhất ở thời điểm hiện tại. Sau rìu thì món vũ khí tiếp theo mà cần quan tâm là dao. Theo ghi chép thì trong Sons of the Forest chỉ có hai loại dao, đó là dao chiến đấu và dao rửa. Dao chiến đấu bạn sẽ được tặng ngay đầu trò chơi và nó nằm ở trong hộp khẩn cấp cùng với chiếc rìu chiến thuật, để mọt tôi sẽ không bài nhiều về loại này. Rồi, loại dao còn lại là dao rửa, nó nằm trên một chiếc thuyền bơm hơi bị hỏng ở bờ biển phía bắc. Đây là một loại vũ khí tầm gần có lực sát thương vừa phải với tốc độ cao, mức thể lực tiêu hao lúc dùng rửa cũng thấp, nên nhiều người chơi cảm thấy dao rửa phù hợp để đối đầu với những kẻ thù đơn lẻ như những Fingers. Tuy nhiên khả năng cắt chém của nó không tốt nên rất khó khi đối đầu với đám đông quái vật. Bỏ qua hai loại vũ khí cơ bản, chúng ta sẽ vào vấn đề chính là vũ khí tầm xa và cận chiến. Trong game hiện có tất cả 5 loại vũ khí cận chiến mà bạn có thể sử dụng. Katana là loại được nhiều người ưa chuộng nhất vì sự cool ngầu. Nó nằm ở căn phòng thứ 3 tại tầng 2 của trung tâm nghiên cứu phía đông nam hòn đảo trong một hang động. Nếu muốn vào được trung tâm nghiên cứu, bạn cần thẻ khóa bảo trì. Vị trí của cái thẻ này nằm cùng chỗ với nơi đặt Modern X. Với các bản Katana có sát thương tương tự như rìu hiện đại nhưng tốc độ tấn công nhanh hơn. Tuy nhiên khả năng phòng thủ của Katana lại không bằng. Món vũ khí này lợi hại ở chỗ nó có thể chặt đứt tứ chi đối thủ cả khi đối thủ chưa tắt thở. Món vũ khí cận chiến thứ hai là gậy đánh gôn. Món vũ khí này đặc biệt ở chỗ là bạn có thể dùng nó để đánh gôn lẫn đánh người, nhưng chỉ số của món vũ khí này lại khá mờ nhạt nên nó không được ưa chuộng lắm. Có nhiều chỗ để bạn tìm thấy gậy đánh gôn, nhưng mà vị trí thường được đề cử là sân gôn ở phía đông nam hòn đảo và phòng nghiên cứu nơi đặt Katana. Trong Sons of the Forest, ta không đánh đàn mà dùng đàn để đánh người, vì vậy món vũ khí tiếp theo là một chiếc guitar. Bạn có thể tìm thấy nó trong một cơ sở ở hang động phía tây hòn đảo, nằm trên quầy bar cách cửa ra vào câu lạc bộ của cơ sở. Về cơ bản thì món vũ khí này dùng để tấu hề là chính, vì không có quá nhiều tác dụng thực chiến so với những món vũ khí khác. Ở qua hai món vũ khí khá là vô dụng trên, bạn có thể tìm thấy một chiếc cưa điện nằm trong hầm trú ẩn trong hang động, được hiển thị trên một trồi xanh lá trên GPS. Chiếc cưa nằm ở rạp chiếu phim cách nơi đặt cây đàn guitar không xa. Và hơi buồn cười là dù có tên cưa điện nhưng nó chạy bằng pin. Và dù bạn có thể tìm thấy pin ở khắp nơi trên hòn đảo, nhưng đây lại là nguyên liệu cần thiết để chế tạo giáp công nghệ, nên thường chẳng ai dùng cưa điện vì hiệu quả quá kém. Thay thế cưa điện thì chúng ta có dùi cui, và đúng như tên gọi của nó có thể làm kẻ địch bị choáng trong một khoảng thời gian và sát thương cũng khá khá. Bạn có thể tìm thấy dùi cui trong đấu đầu lâu ở vùng nước gần hang Rough Gun. Mà tôi cảm thấy nó không ngon bằng Katana và rìu, nhưng đây là một trong những vũ khí cơ bản dễ tìm đầu game nên có thể sử dụng xen kẽ với những vũ khí khác để dễ sống sót hơn. Kết thúc với phần vũ khí cận chiến, chúng ta sẽ đến với phần các bạn mong chờ nhất là vũ khí tầm xa. Với các bạn thì vũ khí tầm xa có vũ khí nóng và vũ khí lạnh. Nếu mà tôi sẽ bắt đầu với vũ khí lạnh trước. Trong trò chơi chúng ta sẽ có 3 loại vũ khí lạnh là cung trợ lực,
nỏ và ná cao su. Trong số đó bạn chỉ có thể chế tạo được cung. Để chế tạo được một cây cung, bạn sẽ cần 2 cái que, một sợi dây thừng và một băng dính. Hiển nhiên, để một cây cung hoạt động thì không thể thiếu mũi tên. Trong game sẽ có 3 loại mũi tên được làm từ đá, in 3D và sợi carbon. Mũi tên bằng đá là loại cơ bản và dễ chế tạo nhất, khi chỉ đòi hỏi que gỗ, lông chim và đá nhỏ, nhưng đổi lại nó cũng có sức sát thương yếu nhất trong cả 3 loại. Mũi tên in 3D là loại tên tầm trung, sức sát thương, tốc độ và tầm bắn cao hơn hẳn tên đá và có thể chế tạo chúng từ bất kỳ máy in 3D nào. Trong 3 loại thì mũi tên sợi carbon là mạnh nhất và bạn có thể tìm thấy chúng trong các thùng chứa bonke. Loại thứ hai là cung trợ lực, không thể chế tạo mà chỉ có thể tìm thấy chúng ở khu bảo trì B, nằm gần một ai đó đã ngõm trong bồn tắm. Về phần nỏ, bạn sẽ tìm thấy nó cạnh một cơ thể gần phòng thủy canh ở hầm chứa thức ăn. Nó dùng loại mũi tên riêng có sức sát thương khá cao, tầm bắn xa và tốc độ nhanh. Điều tốt nhất là bạn có thể dễ dàng tìm thấy chúng trong các thùng chứa và bonke nằm rải rác trên hòn đảo. Cuối cùng là ná cao su. Bạn có thể dễ dàng tìm thấy nó bên ngoài lối ra của một cái hang gần sông, dắt trên thắt lưng của một trong 3 đặc nhiệm đã hy sinh ở đó. Về cơ bản thì loại này khá là dễ dùng vì đạn của nó là những viên đá nhỏ bạn có thể dễ dàng tìm thấy ở khắp nơi trong trò chơi. Đây là một công cụ săn bắn khá tiện dụng nếu bạn vẫn chưa tìm được súng. Cuối cùng chính là thứ mà ai cũng mong đợi trong một game sinh tồn, lá bùa hộ mệnh mạnh mẽ nhất mỗi khi bị kẻ thù bao vây, đó chính là súng. Súng của mày! Trong Sons of the Forest có 4 loại chó lửa lần lượt là shotgun, súng lục, taser và trái khế. Shotgun có thể dễ dàng được tìm thấy khi đào mộ các tặc vụ được đánh dấu trên bản đồ GPS hoặc nằm trên quầy bar gần chỗ cây đàn guitar. Bạn có thể nâng cấp shotgun bằng cách gắn thêm giá đỡ lắp vào đó các thiết bị hữu dụng như đèn pin hoặc là ống ngắm laser. Loại tiếp theo là súng lục. Bạn có thể tìm thấy nó trên một chiếc bè sinh tồn trong đoạn cutscene mở đầu game. Với cơ bản thì bạn chỉ cần đến chỗ cái bè đó và nhặt khẩu súng, nhưng phải cẩn thận những con cá mập đang luẩn quẩn quanh đó nha. Đạn của súng lục khá dễ kiếm khi nằm rải rác trên bản đồ và cũng như shotgun thì súng lục có thể gắn thêm một ít đồ chơi để tăng độ hiệu quả của vũ khí. Khác với shotgun và súng lục, taser chỉ có thể hoạt động ở cự ly gần và không gây sát thương trực tiếp. Khi kẻ địch dính những phát súng từ súng gây choáng thì chúng sẽ ngừng hoạt động trong khoảng từ 5 đến 8 giây. Nhưng đó cũng là thời gian đủ để chúng ta có thể kết liễu kẻ địch. Điểm đáng quan ngại của taser là sau mỗi phát bắn cần phải nạp lại đạn một lần. Thế nên cá nhân một tôi sẽ thích dùng cây dùi cui gây choáng hơn là dùng súng gây choáng, đỡ mất thời gian nạp đạn hơn. Cuối cùng là trái khế, bạn có thể gọi nó là súng lục ổ quay hay revolver cũng được. Món này nằm tại hầm Bonkesi dưới sân golf Dig Site, trong tay một công nhân đã về chầu trời. Về cơ bản thì súng lục cò quay là phiên bản được nâng cấp mạnh hơn của súng lục. Đạn bắn ra có sát thương cao hơn, nhưng đáng tiếc do khá mạnh nên trái khế không được nhà phát triển cho phép nâng cấp. Ngoài các loại vũ khí kể trên phải đi loot thì bạn cũng có thể tự chế vũ khí cho riêng mình. Tiêu biểu cho hàng tự chế là cây giáo dùng để săn bắt lúc bắt đầu game. Công thức chế tạo khá đơn giản, bạn chỉ cần 2 que, một băng keo và một lưỡi dao để tạo ra giáo, và mỗi lần chỉ được cầm tối đa 5 cây. Dù sát thương không mạnh bằng súng, nhưng giáo có thể xem là vũ khí tầm xa quốc dân mà tất cả người chơi đều cần đầu game. Hàng tự chế thứ hai cũng ấn tượng không kém, đó là Molotov cocktail hay là bom xăng. Để tạo ra món vũ khí này, bạn cần một chai vodka và một tấm vải. Lúc cần giải tán đám đông thì chỉ việc đốt cháy tấm vải và quăng nó về phía kẻ địch. Món vũ khí này được xem là người bạn thân thiết của mọi game thủ ở đầu trò chơi vì nó quá đa dụng, cản trở tầm nhìn, giải tán đám đông và thậm chí xử luôn kẻ địch máu giấy ở tầm xa. Ngoài bom xăng có thể tự chế thì chúng ta còn có phiên bản mạnh hơn là lựu đạn hàng xịn. Tất nhiên nó không thể chế tạo mà chỉ có thể đi loot ở hang động hoặc các khu trại bỏ hoang. Hiển nhiên sát thương mà lựu đạn gây ra sẽ vô cùng khủng bố khi dọn dẹp sạch chiến trường, nhưng bù lại tiếng nổ của nó giúp bạn thu hút thêm những tên quái vật khác mò đến. Đôi khi lợi bất cập hại, nên lựu đạn chỉ là con bài tẩy khi bạn bị dí vào đường cùng. Và đó cũng là những vũ khí mà bạn có thể tìm thấy trong Sons of the Forest. Các bạn thấy sao về video này? Và nếu thích Mọt tôi làm thêm những video về dạng này thì đừng quên để lại bình luận bên dưới cho Mọt tôi biết đi nha. Và bây giờ thì chúc các bạn sinh tồn trên đảo hoang vui vẻ và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Bye bye.